trang tin eSports hàng đầu Đông Nam Á với kho dữ liệu eSports khổng lồ, chuyên đưa tin và cập nhật kết quả các giải đấu nhanh chóng nóng hổi. Gosu Gamers đã chính thức có mặt tại Việt Nam. Hãy cùng theo dõi tại trang gosugamers.vn. Những câu chuyện ma kỳ bí được người xưa kể lại luôn là đề tài bàn luận thú vị trong những ngày cúp điện hay cắm trại với lũ bạn ở nơi xa nhà. Tuy nói đa phần những câu chuyện kiểu đó đều bắt nguồn từ trí tưởng tượng của con người, nhưng cũng có số ít dựa trên các sự kiện có thật. Hôm nay, tôi sẽ kể cho anh em nghe một câu chuyện ma ly kỳ mang tên Miêu Nữ Nhà Họ Hạ thông qua trò chơi cùng tên đến từ nhà Baker Games. Trước khi bắt đầu câu chuyện, anh em hãy ủng hộ bằng cách subscribe và nhấn chuông bên dưới để nhận thông báo về những video thú vị đến từ Mọt Game nhé. Giờ thì vào vấn đề chính thôi. Miêu Nữ Nhà Họ Hạ là tựa game giải đố mang yếu tố kinh dị khá tương tự như áo cưới giấy vốn nổi tiếng trong thời gian gần đây. Trước trò chơi này, Baker Games cũng từng rất thành công với series game trinh thám bí ẩn về nguồn gốc tội lỗi gồm 8 phần khác nhau. Tiếp nối thành công đó, Miêu Nữ Nhà Họ Hạ nằm trong series mới mang tên Chuyện Ma Ngày Xưa cũng nhận được sự ủng hộ từ cộng đồng game thủ. Tuy nhiên, đi kèm là không ít lời chê bai và bày tỏ sự thất vọng đối với tựa game này. Một số game thủ đã chỉ ra Miêu Nữ Nhà Họ Hạ chỉ là bản sao ăn theo rẻ tiền của áo cưới giấy và họ cảm thấy phí thời gian khi trải nghiệm tựa game này. Vậy thực hư chuyện này là như thế nào? Anh em hãy cùng đi tìm hiểu nha. Câu chuyện trong Miêu Nữ Nhà Họ Hạ lấy bối cảnh tại một ngôi làng chuyên thờ tà vật tên là Miêu Thần, nằm ở nơi rừng núi hoang vu hẻo lánh. Trong văn hóa Trung Quốc xưa, mèo thường được xem là loài vật mang đến điềm lành. Trong sử sách cũ còn ghi lại những tục thờ thần mèo với hy vọng mèo đuổi chuột mang đến một vụ mùa bội thu. Tuy nhiên, đến thời nhà Đường, loài mèo bị xem thành hiện thân của ma quỷ. Đám mèo quỷ này được những thầy phù thủy nuôi dưỡng. Chúng có khả năng sai khiến người khác làm theo ý mình. Mà theo anh em hay nói đùa bây giờ là loài mèo sắp thống trị trái đất rồi đấy. Dựa trên truyền thuyết dân gian cổ xưa đó, nội dung của Miêu Nữ Nhà Họ Hạ sẽ kể về hành trình của chàng trai Hạ Đức Hải. Trong quá trình về thôn gặp gỡ người chị Hạ Vũ sắp gả cho Miêu Thần, anh khám phá ra những sự thật đáng sợ về thứ tà vật được người trong thôn xưng tụng là thần. Những câu đố và lối chơi của Miêu Nữ Nhà Họ Hạ tương đối khó nhằn. Vật phẩm trong trò chơi cũng được giấu khá kín, mà nếu anh em không phải là người chơi hệ kỹ tính thì chắc có lẽ khó mà nhìn ra được. Bù lại, đồ họa của trò chơi lại được đánh giá cao khi cốt truyện hấp dẫn, sở hữu đến 8 cái kết khác nhau. Nếu có cơ hội, anh em hãy tái về và trải nghiệm thử nha. Tiếp theo đây, tôi sẽ tóm tắt cốt truyện của tựa game cho anh em. Lưu ý là phần tóm tắt sẽ spoil toàn bộ nội dung của trò chơi, nên nếu anh em nào muốn có trải nghiệm trọn vẹn, có thể dừng lại và xem tiếp sau khi trải nghiệm xong trò chơi nha. Bây giờ thì bắt đầu nào. Chương 1. Hôn ước với thần. Hạ Đức Hải quay về thôn Miêu Thần vào một ngày hè. Có lẽ vì ở vùng núi cao nên xung quanh thôn phủ đầy sương mù. Con đường đất cũng khó đi. Bên bụi cỏ ven đường có rất nhiều đôi mắt mèo theo dõi từng bước chân của Đức Hải. Khi anh vào đến thôn thì trời đã tối. Tình cờ gặp được đứa con trai khờ khạo của trưởng thôn tên Hạ Trạch Chính đang đứng trước cổng nhà anh. Hạ Trạch Chính kéo tay Đức Hải rủ đi chơi, nhưng vì có việc gấp phải làm, anh đã đuổi Trạch Chính đi rồi tự trèo tường vào nhà mình. Đèn trong nhà vẫn còn mở. Đức Hải ghé mắt nhìn vào trong phòng thì thấy bà mình đang ngồi ngủ trên ghế. Lúc này, một chiếc mặt nạ mèo đột nhiên rơi xuống chắn ngang tầm nhìn của anh. Có thể thấy người trong thôn ai cũng mang một chiếc mặt nạ hình mèo trông khá giống mặt nạ cáo kitsune thường xuất hiện trong những lễ hội Nhật Bản. Tuy nhiên, không giống với mặt nạ cáo truyền thống của Nhật, mặt nạ mèo lại bắt nguồn từ lễ hội hóa trang Venice nổi tiếng của Ý, được tạo ra nhằm mục đích vinh danh loài mèo vì đã có công diệt nạn chuột vào cuối năm 1400, gián tiếp ngăn chặn bệnh dịch hạch ở châu Âu. Thế cháu về nhà, bà của Đức Hải tên Hạ Hoàng Thị cũng chẳng có vẻ gì là vui mừng, chỉ bảo đói quá, muốn Đức Hải xuống bếp nấu tô mì cho bà. Thế nhưng khi mì nấu xong, Hoàng Thị lại không ăn mà bảo anh đưa bát mì với tiền bình an đến cho người chị của cậu là Hạ Vũ. Tiền bình an hay còn gọi là tiền phong thủy, ngụ ý bình an cát tường, thường dùng để cầu may mắn trong phong thủy hoặc các phép trấn yểm.
Bà cũng không ngừng nhắc nhở Đức Hải đừng chạm vào con mèo đen luôn lảng vảng quanh nhà. Bà ta bảo đó là sứ giả của Miêu Thần, không được tùy tiện mạo phạm. Đức Hải nghe lời bà, mang theo bát mì và tiền bình an đến tìm chị gái. Hạ Vũ hôm nay mặc một bộ áo cưới vô cùng xinh đẹp, chuẩn bị làm lễ gả cho Miêu Thần. Đức Hải có vẻ không hài lòng với điều này, nhưng Hạ Vũ khuyên nhủ, bảo mấy năm nay thôn Miêu Thần mưa thuận gió hòa, mùa màng tươi tốt cũng là do Miêu Thần phù hộ. Được gả cho ngài là phúc phận của cô. Các anh em thấy có quen không? Chúng ta đã từng thấy trường hợp bị tẩy não như vậy của nhân vật Trúc Tiểu Hồng trong Áo Cưới Giấy 2. Có lẽ điều này chỉ là trùng hợp chăng? Vì khi làm game về một ngôi làng thờ phụng tà giáo, việc người trong thôn trở nên cuồng tín vì bị tẩy não là điều khó có thể tránh khỏi. Quay lại cốt truyện, dù là Hạ Vũ nói vậy, nhưng qua cách nói của cô, ta có thể thấy rằng cô cũng không thực sự hài lòng với việc bị gả cho Miêu Thần. Chẳng qua là do bị người trong thôn ép buộc nên không còn cách nào khác. Đức Hải cũng nhìn ra điều đó nên hết mực ngăn cản, cuối cùng lại bị Hạ Vũ đẩy ra khỏi phòng. Trong giây phút cửa phòng đóng lại, anh ta dường như nhìn thấy cảnh tượng Hạ Vũ treo cổ tự tử ở trong phòng. Nghĩ rằng mình gặp ảo giác, lại lo sợ chị gái mình xảy ra chuyện. Đức Hải vội vã đi tìm Tam Thúc Công, nhờ ông giúp anh giải quyết chuyện này. Chương 2: Bác Yêu. Đức Hải mang theo con đường trong thôn đi tìm Tam Thúc Công. Anh cảm thấy mình đã nhớ ra gì đó, nhưng cũng quên gì đó. Mọi nghĩ Đức Hải hẳn đã gặp một biến cố nên ký ức mới trở nên hỗn loạn như vậy. Thậm chí anh còn quên cả tên mình. Đi đến ngã ba thôn thì Đức Hải gặp ông lão trưởng thôn Hạ Thế Bổn đang ngồi câu cá. Trưởng thôn nhắc Đức Hải đeo mặt nạ vào vì mai là lễ tế thần. Sau đó nhờ anh tìm giúp ông cái lưới đánh cá. Tuy nhiên sau khi Đức Hải đem lưới đến, trưởng thôn lại nhờ anh thả lưới bắt cá. Đổi lại, ông ta sẽ cho anh biết Tam Thúc Công đang ở nơi nào. Sau khi giúp trưởng thôn bắt cá, Đức Hải nghe lời ông ta đi đến miếu thổ địa thì gặp Tam Thúc Công đang ở đó. Tam Thúc Công tên thật là Hạ Vĩnh Liêm. Ông nói, vừa rồi sứ giả của yêu quái Miêu Thần đến miếu đánh nhau với Sơn Thần. Ông ta bày trận trợ giúp Sơn Thần, nhưng vì mèo yêu quá hung mãnh nên Sơn Thần thất bại thảm hại. Ông ta bị thương, còn tượng Sơn Thần thì bị mèo yêu cào mấy đường. Hạ Vĩnh Liêm nhờ Đức Hải tìm giúp kiếm gỗ đào và kính chiếu yêu đã bị thuộc hạ của Miêu Thần lấy mất. Đồng thời cũng nhờ anh đi sửa tượng Sơn Thần, nếu không lang thang trong thôn buổi tối sẽ rất nguy hiểm. Trong tín ngưỡng dân gian, Sơn Thần là vị thần chịu trách nhiệm bảo vệ một vùng núi rộng lớn. Miếu Sơn Thần chỉ được dựng ở gần núi hoặc trên núi. Vì thôn Miêu Thần nằm trên núi, vậy nên ở đây mới có ngôi miếu thờ Sơn Thần. Bọn nghĩ Sơn Thần sẽ không làm hại con người, vậy nên việc Sơn Thần đánh nhau với mèo yêu của miếu Miêu Thần chứng tỏ rằng mèo yêu kia là yêu tinh, sẽ làm hại những người trong thôn. Đức Hải nghe lời Hạ Vĩnh Liêm đi tìm kính chiếu yêu và kiếm gỗ đào. Sau khi sửa xong hai thứ vũ khí trừ tà, anh ta cũng thành công mở được một mật thất bí ẩn trong nhà của Hạ Vĩnh Liêm. Bên ngoài mật thất bố trí đầy bùa chú, hệt như một pháp trận đang phong ấn thứ gì đó. Đức Hải nhìn thấy bà mình đang bị nhốt bên trong, nhưng khi phá trận pháp xong, bà lại biến thành một con mèo đen, nhảy bổ vào anh rồi chạy mất. Kiếm gỗ đào cũng bị gãy theo. Lo lắng Hạ Vĩnh Liêm sẽ gặp nguy hiểm, Đức Hải vội vã chạy ra khỏi phòng. Bất ngờ chạm mặt một cô gái đang ôm mèo, tay cầm lồng đèn đi lướt qua anh rồi biến mất trong màn đêm. Tuy cảm thấy cô gái này trông có vẻ quen mắt, thế nhưng Đức Hải lại chẳng tài nào nhớ ra được cô ta là ai. Vậy nên anh chỉ đành gác chuyện này lại phía sau. Chương 3: Người giấy. Sau khi sửa xong tượng Sơn Thần, Đức Hải lang thang trong màn sương đêm đi tìm Hạ Vĩnh Liêm. Bất ngờ nhìn thấy ông ta đang đứng dưới một cây đại thụ treo đầy dây đỏ. Tuy nhiên, lúc này chuyện lạ bắt đầu xảy ra. Hạ Vĩnh Liêm nói mình không hề bị thương, còn nói năm nay cô gái được gả cho Miêu Thần là Hạ Hà chứ không phải là chị gái Hạ Vũ của Đức Hải. Qua lời của Hạ Vĩnh Liêm, ta biết được Hạ Hà có hôn ước với chàng trai Hạ Đại Tráng. Thế nhưng xui xẻo thay, năm nay cô lại bị chỉ định làm cô dâu cho Miêu Thần. Vì không đồng ý nên Hạ Hà và Hạ Đại Tráng đã hẹn nhau bỏ trốn. Tuy nhiên khi Hạ Hà đến nơi thì chẳng thấy người yêu mình đâu. Kết quả cô bị người trong thôn bắt lại, bây giờ đang chuẩn bị hiến tế cô cho Miêu Thần. Hạ Vĩnh Liêm bảo Đức Hải hãy đi tìm Đại Tráng, còn ông sẽ tìm trưởng thôn để kéo dài thời gian. Không khí bên trong ngôi làng cũng bắt đầu trở nên kỳ lạ. Con mèo đen được gọi là sứ giả của Miêu Thần liên tục lảng vảng quanh Đức Hải và giam giữ anh trong ảo ảnh. Đến đây, anh em có thấy quen không?
Việc này khá giống với hiện tượng quỷ dựng tường thường thấy trong áo cưới giấy 1 và 2. Và theo Mọt nhớ thì trước áo cưới giấy chưa có tựa game nào áp dụng lối chơi theo cơ chế này. Thời gian ra mắt tựa game Miêu Nữ Nhà Họ Hạ cũng sau 2 phần game áo cưới giấy 1 và 2, nên có lẽ Baker Games đã tham khảo và biến tấu lại để phù hợp cho tựa game của mình. Cũng có thể Mọt nhớ nhầm. Nếu bạn biết trò chơi nào có gameplay mà người chơi bị chặn bởi quỷ dựng tường thì bình luận cho Mọt biết nha. Khi bị giam cầm và lang thang trong ảo ảnh, Đức Hải gặp được Hà Đại Tráng, nhưng dường như anh ta đã bị ai đó tác động nên quên mất lời hứa của mình với Hạ Hà. Đức Hải chưa kịp nói gì thì Hà Đại Tráng đột nhiên mất tích một cách bí ẩn. Lúc này cô gái mặc áo trắng, tay cầm đèn lồng lại đi lướt qua Đức Hải, để lại một hình nhân bằng giấy dưới đất. Đức Hải nhặt hình nhân lên, quay về căn nhà nhỏ ở đầu thôn. Trong căn nhà này có đặt một người giấy. Sau khi Đức Hải đốt hình nhân giấy anh ta nhặt được thì người giấy cũng biến thành cô gái tên Hạ Hà. Có lẽ người giấy kia là nơi giam giữ linh hồn của Hạ Hà, nên sau khi hình nhân bị đốt thì cô cũng được giải thoát. Chương 4. Kịch dân gian. Khung cảnh lại chuyển đến từ đường của thôn Miêu Thần. Một đoàn rước dâu toàn hình nhân giấy đột nhiên xuất hiện rồi lại biến mất. Cánh cửa từ đường mở ra. Đức Hải vào bên trong thì phát hiện ở đó đặt 2 cổ quan tài. Một chiếc của vợ trưởng thôn, chiếc còn lại đề tên Trương Khinh Hà. Điều kỳ lạ là chủ nhân của chiếc quan tài thứ hai không phải họ Hạ, nhưng thi thể lại được đặt trong từ đường này. Đức Hải thấy khó hiểu nên tiến hành điều tra xem thực hư thế nào. Sau khi điều tra, biết được Khinh Hà là một đào hát đến thôn Miêu Thần biểu diễn, rồi đem lòng yêu một người là Tư Giới, sau đó chết ở trong thôn. Lúc này, trên sân khấu bên trong từ đường, những chuyện kỳ lạ cũng liên tục xảy ra. Đức Hải nhìn thấy Khinh Hà vốn đã chết lại đang ngồi trang điểm trong hậu đài. 2 con mắt của cô ta trống rỗng, chảy ra dòng máu đen kịch. Trên nóc sân khấu là bà vợ quá cố của trưởng thôn, ngồi cạnh bà là con mèo đen sứ giả của Miêu Thần. Đôi mắt của bà ta vô hồn, miệng mọc răng nanh hệt như một con mèo, lập tức bổ nhào vào tấn công Đức Hải rồi biến mất. Mò cảm thấy câu chuyện này có nhiều điểm tương đồng với câu chuyện bà già mặt mèo nổi tiếng ở Cáp Nhĩ Tân những năm 1995. Câu chuyện kể về một bà lão sau khi chết thì đột nhiên sống lại, nhưng gương mặt của bà cụ trở nên giống con mèo mà bà ta đã nuôi. Gương mặt của vợ trưởng thôn lúc này cũng y hệt như vậy. Mọi thứ sau đó trở về bình thường. Lúc này ta sẽ tìm được chiếc mão dùng cho vai nữ trong kinh kịch được giấu ở dưới sân khấu. Chiếc mũ đó cũng chính là đạo cụ biểu diễn của Khinh Hà. Bên trên chiếc mũ bị mất một viên ngọc, hé lộ về lý do vì sao đào hát Khinh Hà lại qua đời ở thôn Miêu Thần. Lúc này Hạ Trạch Chính khờ khạo lại xuất hiện. Nhìn thấy cái mũ trên tay Đức Hải, anh ta ngây ngô bảo rằng viên ngọc trên mũ là cha lấy cho anh chơi. Sau đó Trạch Chính đưa viên ngọc cho Đức Hải. Viên ngọc bất ngờ sáng lên và hình ảnh trong quá khứ hiện ra. Hôm đó là ngày Khinh Hà đến thôn Miêu Thần biểu diễn. Trong lúc cô diễn trên đài thì trưởng thôn và một tên tay sai bàn bạc sẽ hiến tế Khinh Hà để lấy lòng Miêu Thần. Ngoài ra, 2 gã này cũng thông đồng biển thủ lễ vật mà dân làng hiến tế cho thần linh. Từ đây có thể hiểu rằng việc trưởng thôn duy trì tục hiến tế người cho Miêu Thần từ năm này qua năm khác là vì mỗi khi diễn ra, người trong thôn sẽ dâng lên rất nhiều lễ vật. Những kẻ đó vì tham lam lễ vật cúng dường nên tìm cách kéo dài tục lệ tàn ác này. Đó cũng là nguyên nhân dẫn đến cái chết của Khinh Hà, Hạ Hà và sắp tới là chị gái Hạ Vũ của Hạ Đức Hải. Sau khi biết được chuyện này, Đức Hải chạy đến văn phòng thôn thì nghe thấy trưởng thôn và tên tay sai của hắn đang nói chuyện. Hóa ra Miêu Thần thật sự tồn tại, chính nó đã ban cho thôn này một mỏ vàng. Tuy nhiên 2 kẻ này lại chiếm mỏ vàng đấy làm của riêng. Gần đây mỏ vàng đã cạn kiệt nên trưởng thôn mới bày ra trò hiến tế để làm vui lòng Miêu Thần. Trên miệng thì luôn nói câu làm mọi việc mong sẽ mang lại điều tốt cho thôn làng, nhưng thực ra gã muốn làm giàu cho túi tiền của mình thôi. Sau khi Đức Hải nghe xong cuộc trò chuyện của trưởng thôn thì giận lắm, định xông vào 3 mặt một lời thì bị Hạ Vĩnh Liêm đột ngột xuất hiện giữ lại. Ông ta dặn Đức Hải đừng manh động rồi kéo anh đi mất. Theo Mọt thì mèo đực nó chỉ thích cá với mèo cái thôi chứ có thích gái đâu, định hiến tế người ta làm con sen à. Với lại làm gì có thể loại thần linh nào lại phù hộ cho kẻ làm chuyện ác. Mọt thấy hiến tế mấy cân cá khô và vài túi Royal Canin có khi còn tốt hơn hiến tế người ấy chứ. Chương 5. Kết thúc. Sau khi ngăn Đức Hải nhảy ra đối chất với trưởng thôn, Hạ Vĩnh Liêm kéo anh ta vào rừng, dặn hãy nhắm mắt lại và chạy đi. Dù cho nghe thấy âm thanh gì cũng không được mở mắt hay quay đầu nhìn lại. Nhắm mắt thì bước đi còn khó,
làm sao mà chạy được. Nhưng Đức Hải vẫn nghe lời làm theo. Dù lúc đang chạy có nghe tiếng kêu thất thanh của Vĩnh Liêm, anh cũng không dừng bước. Đến khi mở mắt ra, Đức Hải đã thấy mình đứng trong miếu thờ Miêu Thần của thôn. Tại đây, Đức Hải lại nhìn thấy hình ảnh về cuộc trò chuyện của trưởng thôn trong quá khứ. Thì ra cha mẹ của Đức Hải từng phê phán Miêu Thần là mê tín, cản trở kế hoạch của bọn chúng, nên bị hai tên tham lam này đẩy xuống vực. Chúng còn dựng chuyện con mèo đen kia là yêu tinh để Vĩnh Liêm đánh nhau với nó, che mắt thần linh. Chờ đến khi bọn chúng phát kiệt mỏ vàng thì sẽ cho nổ mỏ để che đậy sự thật. Vì vị trí của mỏ vàng nằm ở trong thôn, nên nếu bị nổ thì người trong thôn có khả năng cũng bị chôn theo. Chờ đến khi người trong thôn chết sạch, bọn chúng sẽ lên thành phố sống cuộc sống xa hoa với số vàng kiếm được. Sau khi cuộc trò chuyện kết thúc thì hình ảnh hai tên xấu xa đó cũng biến mất. Đức Hải tìm được một đường hầm bí mật bên dưới miếu thờ Miêu Thần. Đi xuống đường hầm, anh thấy khung cảnh bên dưới thay đổi thành một căn cứ vũ trụ. Ở giữa có đặt một cơ quan lớn. Trong suốt cuộc hành trình của Đức Hải, ta sẽ thu thập được các viên đá màu sắc khác nhau. Nếu đặt những viên đá này vào cơ quan ở giữa căn cứ sẽ nhận được các kết thúc khác nhau. Mọt thấy các kết thúc này xuất hiện giống như một biện pháp để nhà sản xuất thuật lại toàn bộ câu chuyện cho người chơi thông qua ký ức vụn vặt của Đức Hải hơn là ending của trò chơi. Vậy nên Mọt sẽ tổng hợp lại các kết thúc thành một câu chuyện xuyên suốt để anh em dễ hình dung nha. Sau khi đặt các viên đá vào cơ quan thì ta biết được toàn bộ hành trình từ đầu đến cuối thật ra chỉ là một chuỗi những ký ức hỗn loạn của Đức Hải. Dòng thời gian của câu chuyện có thể được giải thích là sau khi Đức Hải biết được sự thật đằng sau lễ tế Miêu Thần thì đã cùng Hạ Vĩnh Liêm kêu gọi bà con trong thôn chống lại hai kẻ ác ôn kia. Tuy nhiên việc chống lại đã không thành công, hai gã đó cũng không bị trừng phạt trước pháp luật. Không lâu sau thì lễ tế Miêu Thần diễn ra và cô dâu được chọn là Hạ Hà. Đức Hải giúp Hà Đại Tráng đi cứu Hạ Hà. Tuy nhiên kế hoạch đó lại không thành. Vào lễ tế thần của một năm sau, cô dâu được chỉ định là chị gái của Đức Hải là Hạ Vũ. Chưa dừng lại ở đó, gã trưởng thôn còn trở nên tàn ác hơn, tự tay đẩy đứa con ruột của mình là Hạ Trạch Chính xuống giếng rồi ném đá xuống lấp lại. Hạ Đức Hải khi hay tin Hạ Vũ bị chỉ định làm cô dâu thì đã nói cho chị gái mình biết sự thật về cái chết của cha mẹ. Không có cách từ chối nghi lễ vì đã bị tẩy não quá nặng, nhưng vẫn muốn phản đối nên Hạ Vũ treo cổ tự sát. Cái chết của Hạ Vũ chọc giận thôn trưởng và đám tay chân. Chúng muốn truy sát Đức Hải. Lúc này Hạ Vĩnh Liêm đã kéo Đức Hải bỏ chạy. Nhân vật chính của chúng ta thì chạy thoát, nhưng Vĩnh Liêm thì không may mắn như vậy. Ông bị lũ ác ôn đẩy xuống vực té chết. Kéo theo đó là bí mật tội ác của bọn chúng cũng sẽ bị chôn vùi dưới đáy vực. Về phần Đức Hải, khi những biến cố trên xảy ra thì anh vẫn còn rất nhỏ. Tuy may mắn chạy thoát, nhưng vì sợ hãi nên đã quên đi toàn bộ ký ức về thôn Miêu Thần. Sau đó anh được hai vợ chồng tốt bụng nhận làm con nuôi, rồi học lên đại học. Khi chọn chuyên ngành, Đức Hải chọn theo học ngành dân tộc học. Vì được phân công làm luận văn nên anh mới quay về thôn Miêu Thần, tình cờ khôi phục lại được ký ức năm xưa của mình. Cái kết thực sự. Ngay khi toàn bộ viên đá được lắp vào cơ quan, đồng nghĩa với việc tất cả ký ức của Đức Hải đã quay về, thì cô gái bí ẩn mà ta thấy từ đầu trò chơi đến giờ đã xuất hiện trước mặt anh. Cô gái này tên Hạ Mộng, là con gái thôn trưởng, người đáng lẽ phải chết trong lễ tế năm đầu tiên. Nhưng gã thôn trưởng lại chọn cô đào hát chết thay. Hạ Mộng kể lại cho Đức Hải nghe toàn bộ câu chuyện xảy ra sau khi anh rời khỏi thôn Miêu Thần. Khi Đức Hải rời khỏi thôn Miêu Thần, trong thôn gặp một đợt hạn hán nghiêm trọng nên mọi người cùng lũ lượt rời khỏi thôn. Bà của Đức Hải vì không có ai chăm sóc nên sau đó đã chết đói ngay tại nhà. Thôn trưởng về sau phát điên, treo mình xuống vực tự sát. Cha chết rồi, Hạ Mộng không còn nơi nào khác để đi nên đã ở lại thôn Miêu Thần, tiếp quản năng lực của Miêu Thần. Kể xong, Hạ Mộng tiễn Đức Hải rời khỏi thôn, dặn anh hãy sống tốt quãng đời của mình và quên đi những đau khổ đã phải chịu đựng ở nơi này. Ký ức của Đức Hải lại dần trở nên mơ hồ. Khi mở mắt nhìn lại, anh thấy mình đang ngồi trước cổng vào thôn Miêu Thần, bên cạnh là một chú mèo đen. Mọi thứ khép lại với hình ảnh người dẫn chuyện ghi lại những sự kiện mà Đức Hải đã trải qua vào một cuốn sách kể về những câu chuyện kỳ bí đầy màu sắc tâm linh. À khoan, chắc anh em đang định hỏi thế căn hầm bí mật ở dưới Miêu Thần nghĩa là sao ấy hả? Thật ra thì một tôi cũng không biết vì nhà làm game cũng không đề cập đến chi tiết này. Lúc tìm hiểu về tựa game này, Mọt đã thấy rất nhiều đánh giá về cốt truyện của tựa game. Có không ít lời khen nhưng cũng nhiều sự chê trách cách kể chuyện của Becker Games trở nên rườm rà, không còn hấp dẫn như series bí ẩn về nguồn gốc tội lỗi nữa.
Một số game thủ còn chỉ ra rằng Baker Games sản xuất tựa game này để ăn theo series áo cưới giấy đang quá nổi tiếng, nhưng lại mất đi cái chất riêng đã tạo nên thương hiệu của mình. Riêng cá nhân Mọt nhận thấy thì cốt truyện game không thể gọi là quá tệ. Tuy nó trông khá giống một bản chấp vá không đầu không đuôi của áo cưới giấy, nhưng vẫn có thể tìm được một số hình ảnh ẩn dụ và bài học nhân sinh được cài cắm vào trong tựa game này. Chẳng hạn hình ảnh màn sương mù mà ta thấy trong xuyên suốt trò chơi. Thực ra chúng chính là màn sương của ký ức của nhân vật Đức Hải không rõ ràng như có thứ gì che đi. Mỗi khi anh ta xông vào màn sương thì sẽ tìm lại được những ký ức bị lãng quên của mình. Ý tưởng thì hay, nhưng cách triển khai nội dung lại tệ. Nhiều trường đoạn đáng lý là rất hấp dẫn nhưng lại được liên kết một cách hết sức rời rạc. Thậm chí có vài điểm còn thiếu logic hoặc chưa giải thích rõ ràng về các vấn đề. Chính vì lẽ đó, miêu nữ nhà họ Hạ khó lòng tạo được cảm giác lôi cuốn cho người chơi, biến nó thành một bản sao kém chất lượng của áo cưới giấy. Hy vọng phần 2 của series này có thể quay về đúng với các giá trị cốt lõi từng làm nên thành công của series bí ẩn về nguồn gốc tội lỗi. Lúc đó thì Mọt chẳng ngại gì mà làm thêm các video phân tích về chuyện ma ngày xưa để anh em có cái mà xem. Và đó cũng là ý kiến cũng như phân tích của Mọt về tựa game Miêu nữ nhà họ Hạ. Còn ý kiến của anh em nhà Mọt thì thế nào? Nếu anh em có hứng thú với series này hoặc series trinh thám nguồn gốc tội lỗi bí ẩn thì hãy để lại bình luận bên dưới cho Mọt biết nha. Mọt tôi có được tìm hiểu về series này hay không là còn phụ thuộc vào sự ủng hộ của anh em đó. Và bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video tiếp theo sẽ được lên sóng vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần nhé. Bye bye!